Rồi tiếp theo đây là mình sẽ hướng dẫn các bạn làm bài tập 5 ha. Bài tập 5 thì có nhiều tỷ lệ khác nhau, thành ra là mình không có thiết lập cái khung tên nữa ha, không thiết lập cái khung tên tỷ lệ nữa, rồi mình vẽ theo hình thôi. Rồi đầu tiên là cái hình đầu tiên là hình lục giác. Thì hình lục giác vẽ bằng lệnh polygon ha, bấm chữ POL enter. Rồi đầu tiên là hình lục giác hỏi là polygon enter number of side là nhập số cạnh, thì lục giác là có 6 cạnh, nhập vô số 6 enter. Rồi thì bài ở đây nó cho chiều dài cạnh là 40 nè, thì mình nhập vô bấm vô chữ x ha, bấm vô x ở trên dòng lệnh này, bấm vô x này. Rồi sau đó nó hỏi specify first endpoint á, thì mình nhập một điểm đầu tiên. Tiếp theo nó hỏi là specify second endpoint á, thì mình bấm F8 cho nó thẳng lại ha, chứ là bị xiên nè, mình điều khiển không được nè, bấm F8. Rồi đã thẳng lại đó, nhập vô là 40. 40 chính là chiều dài cạnh. Rồi sau khi mình có hình lục giác rồi, bây giờ mình vẽ cái hình tròn ở bên trong hình lục giác này, bán kính là 5 ha. Bấm chữ C là circle á, enter. Rồi mình rơi vô cạnh này, nó bắt vô tâm, bắt tâm là dot matrix center, là bấm vô. Rồi di chuyển ra nhập vô bán kính là 5 enter. Rồi tiếp theo thì mình vẽ hình ellipse. Hình ellipse ở đây nó không có chiều rộng của cái trục, nhưng mình nhắm là nó bằng cái mép cái cạnh này nè, bằng cạnh này nè, bằng cạnh này kéo xuống nè, thấy không? Đó thì mình vẽ một cái đường line để mình ướm nó thôi. Rồi mình vẽ hình ellipse ha, bấm chữ EL enter. Hình ellipse được xác định bởi hai trục, thì trục đầu tiên á là xác định bởi hai điểm. Hai điểm là điểm thứ nhất nè, nó hỏi là specify exit endpoint là điểm thứ nhất, rồi điểm thứ hai. Rồi vậy là được trục đầu tiên đó. Rồi bây giờ specify distance of other axis, có nghĩa là xác định phân nửa trục còn lại, thì mình đang từ tâm của ellipse ra nè, mình xác định nửa trục mình cắt bằng cách là bấm vô perpendicular đây này, thấy không? Vuông góc này, vuông giống cái cạnh đường thẳng mình mới vừa giống xuống á, bấm vào đây. Đó, vậy là xong đường giống là mình xóa này đi, delete đi. Rồi ở đây nó có thêm hai cái ellipse nữa, thì mình xoay thôi. Rồi bấm lệnh array ha, AR enter. AR đầu tiên là chọn đối tượng cần sao chép đó, thì mình chọn là cái đường ellipse này. Chọn xong thì nó hỏi chọn nữa không, thì bấm enter. Sau đó mình chọn kiểu xoay là bấm polar, xoay theo vòng tròn. Rồi tiếp theo nó hỏi là specify center point đó, thì mình bấm vô tâm của đường tròn này, thì tự động nó ra hai cái hình ellipse đó. Rồi enter hết lệnh. Rồi tương tự vậy ha, cái hình bên dưới đây, mua cái này lên đi, di chuyển cái này lên trên để cho dễ quan sát. Rồi ở đây nó cho mình một cái bán kính R là 15 ha, circle bỏ vô 15. Rồi tiếp theo là cái circle nhỏ trong bán kính là 5, C enter, bấm vô tâm này, gõ vô bán kính là 5. Tiếp theo nó hỏi vẽ một cái đường cong cũng R là 5 luôn, thì đường cong này mình bấm vô tab home này ha, chọn là nè, bấm mũi tên sổ xuống, chọn là start and radius, nghĩa là điểm bắt đầu, điểm kết thúc và bán kính. Rồi sau khi bấm đó đâu thì bấm vô điểm bắt đầu là cung 1/4 trên đây, điểm kết thúc endpoint là cung 1/4 vòng tròn này, và bán kính R nó cho 5 thì nhập vô 5 enter ha. Đó rồi xong array thôi, AR enter chọn đối tượng cần array, chọn xong bấm enter. Sau đó nó polar nó nhớ rồi, bấm enter luôn. Rồi chọn tâm thôi, tâm thì bấm vô đây. Thì lúc này nó ra 6 hình, thì mình rơi chuột lên đây nè, vô phần items nè ha, số phần tử nè, mình chọn số 4 thôi, thì ra 4 cái. Rồi bấm close array lại. Rồi tương tự vậy thì ta có vòng tròn ở đây, bán kính là 20, circle, bấm vào điểm bất kỳ, gõ vô nhập vô là 20. Rồi đây có 4 vòng tròn, 5 vòng tròn, một vòng tròn ở tâm ha, vòng tròn kia. Rồi bấm chữ circle tiếp, thì đường tròn này là nó một cái là bắt vô tâm, một cái là bắt vô cạnh này, thì mình gõ đường tròn nè, bấm chữ circle này nè ha, circle này nó có chữ 2 point này không, 2B đường tròn qua 2 điểm ha, bấm vào đây.
Rồi đầu tiên là điểm thứ nhất là bấm vô tâm này, điểm thứ hai là bấm vô cung 1/4 của này ha, bấm cung 1/4. Rồi vậy là xong. Rồi tiếp theo thì ta copy thôi, copy nè, CB B phở đó, enter. Chọn đối tượng cần sao chép là chọn đường tròn này, chọn xong thì bấm enter ha. Sau đó chọn cái tâm đường tròn này ha, rồi bấm vô cung 1/4 này, rồi bấm vô cung 1/4 này, không? Enter. Tương tự vậy, copy, chọn đường tròn giữa này ha, chọn xong thì bấm enter. Sau đó bấm vô tâm của đường tròn này, bấm vô cung 1/4 của đường tròn này và bấm vô cung 1/4 của đường tròn này, enter. Đó, mẫu hình. Rồi cuối cùng là hai cái đường line center ha. Đường line center là một lòi ở bên 5, mà bán kính này nó cho là 20 thì đường kính là 40 lòi mỗi bên là 5 thì là 40 với 10 là 50 ha. Vẽ cái line, gõ cho 50, enter hết lệnh. Rồi sẵn xoay luôn đi, RO là xoay đối tượng rotate cái không, enter. Chọn đối tượng cần xoay, chọn xong thì bấm enter ha. Sau đó bấm điểm chuẩn á, thì bấm ngay midpoint này ha. Rồi sau đó sau khi bấm điểm midpoint sau rơi chuột xuống dòng lệnh nè, bấm chữ copy, có nghĩa là vừa xoay vừa copy á, bấm chữ copy này, nhập vô 90, enter. Đó thì được dấu cộng này. Sau đó ta chọn đối tượng, chọn xong thì bấm mũi tên ở trên phần line type này, thấy không? Cái ô line type nè, bấm mũi tên sổ xuống, nó có next center nè, thì bấm vô đây. Còn nếu mà bạn nào chưa có thì bấm vô chữ order ha, rồi bấm vô chữ load nè, chọn ngay đây nè, có chữ center nè, load nó vô. Ở đây mình load nó rồi, thành ra mình có center rồi, mình không load nữa ha. Thì mình chỉ cần chọn đối tượng, chọn xong rồi rơi chuột lên đây, bấm vô chữ center, thấy không? Phải biến thành cái đường đứt. Rồi di chuyển nó vô nè, enter, chọn hai đối tượng này luôn, chọn xong bấm enter, sau đó bắt vô giao điểm của nó, di chuyển nó vô trung điểm này, thấy không? Rồi có nhiều bạn hỏi là cái muốn cái khoảng cách cái next center này nó rộng giống như cái hình này nè, thì chỉnh ở đâu? Thì bằng cách là mình bấm còng trơm số 1 ha. Rồi bằng cách chọn nó ha, chọn nó nè, bấm còng trơm số 1 ha, còng trơm số 1. Đó, nó hiện ra cái bảng là properties, thì mình ở phần line type scale nè ha. Thì ở đây mình nó đang là 5 á, thì nhập là 10. Còn máy các bạn tùy theo máy các bạn bao nhiêu thì chỉnh lại cho hợp lý ha. Đó. Thì mình thấy cái khoảng cách của cái đường line type scale này nó thưa ra này, thấy không? Cách chỉnh khoảng hở của các đường nét không liên tục ha. Rồi tiếp theo là mình vẽ 3 hình dưới đây. Thì ở hình 55 mình thấy là nó có hai cái tam giác, hai tam giác nó đầu ngược nhau, thì nó chính là lệnh polygon, phải là giác đều ha. Ở đây nó cho là phi 100 và ở giữa là ở đường chọn trong là phi 10, thì phi là đường kính ha. Bấm chữ C nè, C là circle, enter. Rồi bấm điểm tâm trước, specify center point, bấm điểm tâm nè. Rồi bấm vô chữ diameter, gõ vô là 10 10. Tiếp tục enter rồi lệnh. Rồi bấm vô tâm nữa ha. Rồi bấm vô chữ diameter, gõ vô là 100. Đó thì ta được cái hình tròn giống như vậy. Rồi tiếp theo mình dùng lệnh polygon ha, bấm chữ BOL, enter. Rồi số cạnh đây là 3, nhập số 3, enter. Sau đó chọn tâm của hình polygon, center là ngay đây. Tiếp theo nó hỏi là nội tiếp hay ngoại tiếp, thì mặc định là nội tiếp chữ Y nè, thì bấm enter luôn. Nó di chuyển chuột lên trên, bấm vô cung 1/4 ở đỉnh này, thấy không? Cung 1/4 đỉnh này, bấm vô một cái. Rồi tiếp nữa là bấm lệnh mirror, phải đối xứng á, M y ngắn nè, enter. Chọn đối tượng nè, chọn xong bấm enter ha. Sau đó chọn tâm của hình tròn này làm điểm đầu tiên của trục đối xứng, sau đó kéo ngang qua. Nếu mà CNC thì bấm 8 cho thẳng lại, hai kéo ngang qua nè. Rồi bấm điểm thứ hai, bấm phím trái chuột ha, enter. Rồi enter lần nữa, hết lệnh. Sau đó mình dùng lệnh trim để cắt tỉa đối tượng ha, bấm chữ TR, enter. Rồi chọn hết hai cái tam giác này, chọn xong thì bấm enter. Sau đó chọn đoạn cần cắt, đoạn này, đoạn này, đoạn này, đoạn này, đoạn này. Rồi cuối cùng thì vẽ mấy đường cong này, thì đường cong này nó không cho bán kính, thì mình nhắm lại thôi, không chính xác ha.
Rồi vẽ lên ạt nè, bấm chữ A, enter, bấm điểm đầu tiên là endpoint chỗ này, bấm điểm thứ nhì là nhắm thôi, khoảng này, bấm điểm thứ ba là center này ha. Rồi sau đó mình mirror nó qua, MI ngắn, chọn đối tượng cần đối xứng, chọn xong bấm enter, sau đó xác định 2 điểm của trục đối xứng bằng cách bấm điểm thứ nhất vô đây, điểm thứ hai bấm vô đây, bấm enter. Rồi bấm lệnh trim nè, TR enter, cắt tỉa đối tượng, chọn đường giới hạn là đây, chọn xong bấm enter, sau đó cắt hai đối tượng này. Rồi cuối cùng là dùng lệnh array ha, AR enter, chọn hai đối tượng này, chọn xong thì bấm enter, sau đó bấm vô chữ bola, tiếp theo là bấm tâm xoay là ngay đây ha, rồi enter hết lệnh. Rồi vậy là hình 55 đã xong. Bây giờ hình 56. Hình 56 thì cái đường tròn cũng bằng đường tròn kia ha. Hình 57 cũng vậy, thì mình copy ra làm hai đi, copy nè, CB, chọn đường tròn cần copy, chọn xong bấm enter, sau đó bấm điểm chuẩn nó rơi ra, bấm điểm thứ hai rơi ra, bấm điểm thứ ba enter. Rồi đường tròn ở trong là phi 20 đúng không, 20 thì circle là C, bấm vô tâm đây, gõ vô là 10 không, bán kính là 10 mà, tại đây nó hỏi bán kính mà không, gõ vô 10 thì đường kính là sẽ là 20. Rồi các đường xoáy này thì có R bằng 30 này thấy không. Rồi bấm chữ circle, bấm một điểm bất kỳ, gõ vô 30 enter thấy không. Rồi muôn nó vô là M enter, chọn đối tượng cần di chuyển, chọn xong bấm enter, sau đó bấm vô cung 1/4 chỗ này và vô cung 1/4 bên đây ha, cung 1/4 của đường trường nhỏ đây nè, đó nó phải giao như vậy nè thấy không. Sau khi giao vậy bắt đầu mình dùng lệnh trim, mình cắt nó ra, TR enter, chọn hết xong bấm enter, sau đó chọn đoạn cần cắt đó, vậy là xong. Thì ở đây nó có 8 đường nè, thì mình array ra 8 đường cong đó, AR enter, chọn đối tượng cần xoay, chọn xong bấm enter, sau đó bấm chữ bola xoay theo vòng tròn, bấm vô center, nó là 6 cái, rơi chuột lên đây, bấm vô chữ items là 6 phần tử nè, gõ số 8 phần tử rồi bấm escape cắt ra thôi. Rồi tiếp theo hình 57. Hình 57 thì ta có hai cái đường tròn mà tiếp xúc qua hai điểm, thì bấm chữ circle C enter, rồi bấm vô chữ 2B, điểm thứ nhất là tâm đây, điểm thứ hai là cung 1/4 này, enter là lệnh, chọn 2B, điểm nhất là đây, điểm thứ hai là cung 1/4 này sau đó mình vẽ một cái đường line L enter, ngay cung 1/4 này kéo thẳng lên, bấm thứ hai, rồi đó mình dùng lệnh trim, TR enter, chọn đường giới hạn, chọn xong thì bấm enter, sau đó chọn phía cần cắt enter, rồi xóa đường line này đi. Tiếp tục vẽ đường tròn, đường kính phi 25 và đường tròn nhỏ trong là phi là 5 này thấy không. Circle, bấm vô tâm của cái ạt này, bấm vô chữ diameter, nhập vô chữ 25, đường kính 25. Rồi tương tự đường tròn lớn cũng có hai đường tròn nhỏ ha, circle 2B, điểm thứ nhất đây, điểm thứ hai đây, enter vào lệnh, bấm chữ 2B, điểm thứ nhất đây, điểm thứ hai đây rồi vẽ đường line, nhắm kéo thẳng lên, dùng lệnh trim cắt tỉa, TR enter, chọn giới hạn là đường thẳng, chọn xong bấm enter, sau đó chọn điểm cần cắt xóa này đi. Đây tiếp tục vẽ circle C enter, bấm vô tâm đây, nhập diameter, gõ vô là 5 enter rồi copy thôi, copy từ cái này, từ tâm này xuống tâm của đường cong này rồi tiếp tục copy tiếp, copy nguyên cái đống này từ tâm của đường tròn lớn này qua tâm này đó. Vậy là xong hình 57 ha. Rồi cuối cùng là hình xoắn ốc. Thì hình xoắn ốc này nè, phi cũng 100 luôn này thấy không, thì mình copy cái đường tròn này lên, đúng không, copy đường tròn này lên, bấm 8 là xuyên qua. Rồi ở đây nó có 12 cái đường line nè, thì mình vẽ cái line đây, bấm vô tâm của nó, bấm vô cung 1/4 cái này enter, dùng lệnh array ha, AR enter, chọn đối tượng, chọn xong bấm enter, bấm chữ bola, bấm center là đây, ra 6 cạnh, rơi vô đây, vô item nè, gõ số 12 enter, rồi escape hết lệnh. Tiếp theo rồi nhìn hình đây ha, thì hình đây là mình cứ để ý nè, ở đây từ đường đứng này nè, nó cách nhau một góc là 30 độ ha, 30 độ không, nó chia đều ra thì đầu tiên dùng lệnh line ha, L enter, bắt vô cung 1/4 đây nè ha, kéo thẳng ra, F8 cho thẳng lại,
gõ vô là 314, enter, enter hết lệnh. Tiếp tục lặp lại lệnh like, bắt endpoint chỗ này nắm kéo thẳng ra, gõ vô là 287.83, 287.83, enter, enter hết lệnh. Bấm chữ RO là rotate và xoay đối tượng, enter. Chọn đối tượng cần xoay, chọn xong dòng lệnh hỏi select check nữa đó, thì không chọn nữa thì bấm enter. Sau đó nó hỏi specify base bond, nghĩa là tâm xoay, thì bấm tâm ngay góc này. Rồi specify rotation angle là nhập góc xoay, thì nhập vô là âm 30, vì lý do là xoay ngược chiều kim đồng hồ ha, thuận chiều kim đồng hồ, thành ra gõ vô âm 30 ha, enter. Nhớ ha, xoay thuận chiều kim đồng hồ gõ âm, còn xoay ngược chiều kim đồng hồ thì gõ số dương ha. Rồi tiếp theo dùng lệnh like tiếp, L enter, nhập endpoint này nắm kéo thẳng ra, gõ vô là 261.67, 261.67, enter, enter hết lệnh. Bấm RO, enter, chọn đối tượng cần xoay, chọn xong bấm enter nè, bắt vô endpoint chỗ này, gõ vô là âm 60, enter. Rồi tiếp tục dùng like tiếp, endpoint này nắm kéo lên là nhiêu, 235.5, kéo thẳng lên luôn, 235.5, enter, enter hết lệnh ha. Tiếp tục 209.33, L enter, bắt vô endpoint chỗ này, kéo thẳng lên, 209.33, enter, enter hết lệnh. Bấm chữ RO, xoay đối tượng, chọn đối tượng cần xoay, chọn xong bấm enter, chọn tâm xoay là endpoint ngay đây, nhập vô là âm 30, enter, enter đổi lệnh, like, bấm endpoint này kéo thẳng lên, gõ vô là 183.17, 183.17, enter, enter hết lệnh. Bấm RO, enter, chọn đối tượng cần xoay, chọn xong thì bấm enter, sau đó bấm vô endpoint như này, nhập vô là âm 60, enter. Rồi cứ lần lượt ha, L enter, bắt vô cung một tư này kéo thẳng ra, gõ vô là 157, enter. Rồi tiếp tục dễ L enter, nhập vô endpoint này kéo thẳng ra, 130.83, 130.83, enter, enter lệnh. Bấm RO, xoay, chọn đối tượng xoay, enter, bấm vô tâm xoay, gõ vô âm 30, enter. Line, enter, bấm endpoint này nắm kéo ra, gõ vô là 104.67, 104.67, enter, enter hết lệnh. RO, enter, chọn đối tượng xoay, enter, bấm vô tâm xoay, bấm nhập vô âm 60, enter. Tiếp tục L enter, nhập vô endpoint này nắm kéo xuống 78.5, 78.5, enter, enter hết lệnh. Giải tiếp enter, bắt endpoint này 52.33, 52.33, enter, enter hết lệnh. Bấm RO, enter, chọn đối tượng, chọn xong bấm enter, bấm tâm xoay, bấm vô âm 30, enter. Lặp lại lệnh like, enter, chọn endpoint này kéo thẳng xuống, gõ vô là nhiêu, 26.17, 26.17, enter, enter hết lệnh. Bấm RO, enter, chọn đối tượng, chọn xong bấm enter, bấm endpoint, nhập vô là âm 60 độ ha. Rồi cuối cùng là dùng lệnh SBLine để nối tất cả các đoạn thẳng này với nhau. Thì lệnh SBLine cũng giống như lệnh ạt là vẽ đường cong, nhưng mà lệnh ạt thì vẽ là có bán kính, còn SBLine là đường cong nó tự do ha, bán kính nó thay đổi liên tục, thành ra viết tắt là chữ SBL, B phở ha, enter. Rồi bấm điểm nè, endpoint, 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 endpoint và endpoint chỗ này, enter hết lệnh ha. Đó. Rồi mua cái hình này ra ngoài, mua cái hình này vô trong, rồi mua nó lên, rồi mua nó lên đây luôn. Đó, vậy là ta xong bài tập 5 ha. Rồi chúc các bạn thành công. Có gì thắc mắc thì cứ comment bên dưới, mình sẽ hướng dẫn lại cho các bạn ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.